con gái của ma quân 3 tuổi, công chúa nhỏ. Hôm nay tôi đã bị người cha nghèo kết xác của mình. Ma quân Phúc Tiêu chính thức trả hàng rồi. Hôm qua tôi chỉ mới ăn 2 bát cháo loãng, thêm một của ma và nửa miếng thịt khô. Bình Nhi, không phải cha không muốn nuôi con. Nhưng trước đây chúng ta đánh nhau với tu tiên giới, thua rồi, cải bồi thường cũng sắp hết sạch. Hiện tại ma giới thực sự nghèo. Nghèo đến mức cửa ma cung chẳng có ai canh. Sư tử đã tháng trước cũng bị trộm mất một con rồi. Con nhìn cái ma cung này đi. Lần trước trời mưa, ta phải lấy ngai vàng ra hứng nước. Rột quá mức rồi. Tháng trước ta chính mắt nhìn thấy hắn lén tháo một cái đi đổi thức ăn. Nhìn lại anh trai con xem, 108 tuổi rồi, vẫn phải dẫn đội đi đào khoáng mỗi ngày để kiếm sống. Cha cứ nói thẳng là chúng ta không nuôi nổi em gái. Tổng đuổi con bé đến chỗ mẹ để ăn. Sao lại nói khó nghe thế? Cái gì mà ăn trực? Đây gọi là đi thăm người thân. Bình Nhi, con nghe nói mẹ con bây giờ là tông chủ Thanh Vân Tông không? Đại phú bà nổi tiếng tu tiên giới đấy, không phải dạng vừa đâu. Đồ ăn vặt của bà ấy đủ lấp đầy dòng sông dung nham ma giới chúng ta. Mỗi bữa ăn đều có linh khí dồi dào, mỗi ngày đều có linh của đế gặm. Mặc y phục bằng gấm vân cẩm thượng hạng, ngủ trên giường ngọc ấm áp. Vậy sao anh không đi? Ha ha ha, nó không dám đâu. Nó sợ mẹ con đánh nó. Lần trước nó lén lên núi Thanh Vân Tông dạo chơi, muốn gặp mẹ. Kết quả bị mẹ con dùng hộ sơn đuổi đánh chạy 3 con phố. Hàm ôm. Mẹ con yêu cha đến mức không thoát ra, đánh là hôn, mắng là yêu. Đuổi đánh chỉ là cách thể hiện tình cảm khác thôi. Trẻ con biết gì mà nói. Người cha này còn phải bảo vệ thế giới. Ma giới không thể một ngày không có chu, giống như nhà vệ sinh không thể ngừng xả. Vậy tại sao anh trai không đi? Con muốn đi làm chứ. Ta đi thì ai lo việc xây dựng ma giới. Bố con thậm chí con không xem nổi bản vẽ. Chắc chắn con sẽ viết tên mẹ con vào đó. Thì ra bố tôi mù chữ. Được rồi, con đi tìm mẹ. Nhưng con có một điều kiện. Đừng nói là một cái, 100 cái cũng được. Cha phải nhớ con 3 lần một ngày. Cha sẽ nhớ Bình Nhi 300 lần một ngày. Cha chỉ muốn biết con có thể gói được bao nhiêu đồ ăn vặt từ mẹ thôi. Cha nói nhiều quá. Đây là lệnh bài thông hành của ma giới. Ra khỏi ma giới nhớ cất kỹ. Đừng để người ta nhìn ra con là ma tộc. Mặc dù con chỉ có một nửa dòng máu ma. Con nghi ngờ bức thư này là do anh trai viết. Vì con biết cha mà. Chữ cha viết như run. Cái này đưa cho mẹ, bảo cha nhớ mẹ. Bảo năm nay ma giới thu hoạch không tốt. Hỏi xem có thể mượn chút đồ ăn vặt không. Cha, con hiểu rồi. Cha bảo con đi ăn xin với mẹ. Làm sao có thể gọi là ăn xin? Đây là hỗ trợ kinh tế, là sự truyền tải ấm áp của tình cảm xuyên biên giới. Cái phí đi đường của con đâu? Cầm lấy, đây là 3 miếng điểm tâm. Muốn mua gì thì mua. Nếu không đủ thì tiêu tiết kiệm lại. Con đột nhiên hiểu được thế nào là tình cha như núi. Núi lở, nước cạn luôn rồi. Cẩn thận trên đường. Nếu ai bắt nạt thì chạy nhanh vào. Bây giờ nhà mình không có tiền bồi thường chi. Được rồi đâu. Từ ma giới đến tu tiên giới, biên giới phải đi qua khe nước, Hắc Phong Cốc và Vong Xuyên. Nghe nói kẻ giới Nguyên Anh mà đi qua đều phải lột da. Nhưng con thì khác. Ai bảo con có một nửa huyết mạch con trai nhà ma quân. Chạy đi. Con của ma quân, chạy đi. Đôi khi muốn giải quyết hầu hết các vấn đề của cuộc sống. Gió ở Hắc Phong Cốc thổi rất mạnh, đứng thẳng là bị thổi bay ngay. Nhưng cha đã dạy tôi cách bò sát trong gió. Khu vực này gió nhỏ và ổn định hơn. Tiêu Giao, sao cậu vào được đây? Leo vào chứ sao? Đưa tôi đi với. Cảm ơn Tiểu Dũng. Cách này của cậu rất hay. Tiết kiệm cho tôi ít nhất 50 miếng điểm tâm. Không có gì. Nhưng cha nói cách này chỉ dùng trong trường hợp khẩn cấp. Dùng lâu dài không tốt cho cuộc sống. Đi đâu vậy nhóc? Đi tu tiên, kiếm sống một mình. Dùng gì để nghỉ ngơi đây? Đủ chưa? Vẫn là loại thấp nhất. Không đủ tiền không qua được sông. Không tới được tu tiên giới thì không tìm được mẹ. Tìm được mẹ thì phải quay về phố ma ăn cháo loãng. Thật ra tôi là
Nhóc con, mày cũng chạy trốn khỏi ma rồi phải không? Vâng. Theo một nghĩa nào đó, tôi thực sự đang chạy trốn cái nghèo. Này, tình hình ma giới giờ tệ thật đấy. Ngay cả đứa nhỏ thế này cũng phải chạy ra ngoài. Nghe nói ma quân đại nhân đã bắt đầu bán dạ Minh Châu của ma cung rồi. Tin tức lan truyền nhanh thật. Thằng bé này, ra khỏi ma giới đừng dễ dàng phơi bày ma khí. Cẩn thận bị mấy tên tu tiên tông môn bắt đi luyện đan. Cảm ơn vì đã cho tiền bà nhé. Ha ha. Ha, thật tinh tế. Để nó đi đi. Không, ở đây không có trăm máu. Thay vào đó là bầu trời xanh và ánh nắng rực rỡ. Ồ, không, tôi tự vẽ còn đẹp hơn thế này. Anh trai tôi nói đúng. Kỹ năng vẽ tranh của bố không giống con người của ông ấy. Đầy cảm giác nghệ thuật của sự nghèo đói. Chữ cuối cùng là núi. Sóng này là sông. Còn cái hình tròn ngoằn ngoèo này là gì? Tôi nghiên cứu nửa ngày rồi quyết định từ bỏ luôn. Ngày đầu tiên, tôi đã ăn hết mọi thứ mang theo. Chủ yếu là đi đường quá mệt. Một đứa trẻ 3 tuổi như tôi đã đi bộ được 30 dặm. Nếu mà ở thế gian thì chắc đi cả đời mất. Ngày thứ 3, bản đồ chỉ là nên đi sang trái, nhưng tôi đi sang trái nửa ngày thấy trước mặt là vách đá. Tôi đứng bên vách đá suy ngẫm về cuộc đời, cuối cùng quyết định tin vào trực giác của mình. Quay lại. Ngày thứ 5, giày của tôi bị rách. Chân có vài vết phồng rộp. Nhìn đôi giày hỏng. Đột nhiên tôi nhớ đến đôi ủng bị mòn đế của anh trai. Hóa ra cái nghèo thực sự có thể di truyền. Ngày thứ 10, tôi nhổ cỏ bên đường để ăn, không phải rễ cỏ thường. Là linh thảo đặc biệt của tu tiên giới, có thể chống đói. Bạn tỏa sáng như mặt trời. Đồ hôi hám, tôi cất bản đồ của bố đi. Bởi vì tôi đã hoàn toàn lạc lối. Bản đồ này giờ chỉ còn công dụng làm giấy vệ sinh. Ông ơi, ông biết về Thanh Vân Tông không? Gì cơ? Biết chứ? Ha ha, đệ nhất mỹ nhân tu tiên giới sao? Cô bé, cháu cũng đuổi theo thần tượng à? Tôi hỏi đường suốt dọc đường. Đói thì ăn trái cây dại, khát thì uống nước suối, buồn ngủ thì tìm hốc cây để ngủ. Thỉnh thoảng gặp người tốt bụng sẽ cho chút đồ ăn. Chủ yếu là vì thấy tôi dễ thương, một phần nhỏ là thấy tôi đáng thương. Nhìn qua có vẻ rất nhiều báu vật. Ta đến tìm mẹ ta, tông chủ Thanh Vân Tông. Tông chủ Thanh Vân tiên tử là mẹ ngươi. Ha ha ha, lại một người đến nhận người thân. Mỗi ngày đến nhận người thân không dưới 80, 100 người. Ai cũng nói mình là con gái thất lạc nhiều năm. Con trai, cháu gái, họ hàng xa gần đủ. Người cuối cùng làm vậy. Giờ vẫn đang hốt phân ở hậu sơn kìa. Đã 3 năm rồi. Tôi có tín vật. Gửi mẹ thân yêu. Ba giới năm nay thu hoạch không tốt, mượn chút linh thạch. Ha ha ha, thủ đoạn lừa đảo này đơn giản quá. Ngoan nào nhóc, không nhiều đâu, 3 bữa một ngày là được. Sóc của chúng tôi còn ăn bánh bao kia kìa. Ha ha ha, tôi thực sự là con gái của anh ấy mà. Đi thôi, lần sau hãy này thì chuyện còn nhỏ nên không chấp. Được rồi, mẹ không nhận con đến kịch bản này tôi quen thuộc quá. Vì cha đã kể cho tôi rất nhiều sách về tu tiên giới. Bên trong thường có cảnh máu mủ tình thâm nhận nhau. Chỉ là không ngờ bản vẽ lại thành hiện. Chụp ảnh tôi mặt mày lấm lem. Tôi đã lang thang vài ngày ở thị trấn dưới núi Thanh Vân. Muốn canh chừng xem có gặp được mẹ xuống núi không. Mặc dù xác suất này tương đương với việc cha tôi đột nhiên trở thành văn nhân. Cô bé, gia đình cháu đâu?
Cha cháu không nuôi nổi cháu nữa, nên bảo cháu đi tìm mẹ. Nhưng mẹ cháu không muốn cháu. Tội nghiệp quá. Ăn nhiều vào cho nhanh lớn nhé. Nghe nói tông chủ đang bế quan. Phải đóng cửa 3 năm. Vậy đại hội tuyển sinh tháng này không phải bà ấy không tham gia sao? Chắc chắn không tham gia. Đóng cửa 3 năm mà. Vậy tôi phải làm sao? Ăn xin 3 năm trước cửa khách sạn sao? Tôi bỗng muốn khóc. Nhưng không được khóc vì cha đã dặn. Con gái ma quân không được khóc. Khóc sẽ bị chê cười. Mặc dù bản thân cha thường ví dụ như thường ôm anh tôi không hiếu thảo, không thể chia sẻ gánh nặng nợ nần. Ngày 15 tháng này tại song đại hội tông môn 10 năm một lần. Các đại tông môn đều sẽ xuất hiện. Thanh Vân Tông cũng sẽ đi sao? Tất nhiên, nhưng đường đến đó xa lắm. Trên đường còn có không ít dã thú. Đừng nghĩ nữa, xa lắm. Đến đó mất 500 dặm đấy. Tôi biết. Biết sao vậy mà vẫn đi? Trên đường bị dã thú bắt đi thì sao? Con thú chưa chắc đã muốn ăn tôi. Này, mặc dù lớn hơn 2 cỡ, nhưng vẫn tốt hơn đi chân trần. Cẩn thận trên đường, gặp nguy hiểm thì chạy đến nơi đông người. Trên đường của thật gặp phải yêu thú toàn loại cấp thấp. Có lẽ chúng bận. Dù sao trên người tôi cũng có khí tức mà nhưng không ngờ cũng có ngoại lệ. Lợn gai sắt da dày thịt dai. Thường thì tu sĩ lười đánh, vì đánh chúng tốn sức mà không bỏ. Nó cản đường tôi, còn nhe răng với tôi đã đói 3 ngày rồi. Nhìn nó, không có ý thịt đúng là dai như củi, nhai đau cả má. Ít nhất là vẫn có thịt. Ăn uống đủ rồi, tiếp tục đi thôi. Sau 10 ngày, cuối cùng cũng tới Đông Thành. Đông Thành không hổ là thành phố lớn của tu tiên giới. Cổng thành cao vút, người đến người đi tấp nập. Tôi sờ túi. Chọn đi vòng qua một con hẻm nhỏ để vào. Tìm thấy một cái lỗ chó để chui. Trong không khí có đủ loại mùi điểm tâm. Mùi đan dược, còn có hương hòa lạ. Tôi lại sờ túi. 3 miếng điểm tâm kia vẫn còn đó, nhưng tôi không dám tiêu vì đó là tất cả vốn liếng. Tôi quyết định thử vận may. Họ rất đẹp trai, thật sự rất đẹp trai. Mũi cao, khí chất mỗi người điểm chung là quần áo đều rách rưới, đôi giày hỏng như viết chữ nghèo lên trán. Cô bé này thật dễ thương, ấm áp quá. Cha nói phải biết ơn, đặc biệt là với người đẹp trai. Chị ơi, đây là thức ăn cho chị. Nhóc lấy ở đâu ra vậy? Đừng sợ, bọn ta là đệ tử, không có ác ý đâu. Bắt được. Họ nhìn thấy tôi thì bỏ chạy. Tôi đuổi theo rồi ngất xỉu, sau đó nướng lên ăn. Nhưng thịt không ngon, dai quá. Chị ơi, chị làm gì ở Đông Thành? Người lớn của nhóc đâu? Không có người lớn. Cha không nuôi nổi nên bảo cháu đi tìm mẹ.
Nhưng mẹ cháu nghe nói đang bế quan, đứa trẻ tội nghiệp. Vậy nhóc tính làm gì? Tham gia đại hội tuyển sinh tông môn. Đại hội tông môn phải đủ 6 tuổi mới được đăng ký. Nhìn nhóc mới 2 tuổi. 3 tuổi rồi, tuổi ta còn xen từ chất và linh căn nữa. Nếu cháu là thiên tài thì sao? Đại sư huynh, Thiên Kiếm Tông hay thôi bỏ đi, đừng có đệ. Nhóc có muốn về với bọn ta không? Không, cháu muốn vào Thanh Vân Tông. Chủ yếu là bọn họ nhìn cũng giống cha và anh sống chắc cũng chật vật. Con phái của mẹ cháu là đại tông môn số 1 số 2. Chắc họ không coi trọng người có gia cảnh bình thường. Này, nhóc nói đúng đấy. Gia cảnh của bọn ta của thực bình thường. Hàng ngũ Thanh Vân Tông giải nhất, từ đầu này quảng trường đến đầu kia, ít nhất cả ngàn người. Chủ yếu là thiếu nữ, tất cả đều ăn mặc đẹp đẽ, nhìn là biết con nhà gia tộc tu tiên. Tên tuổi, thói quen, 3 tuổi 1 tháng. Cô bé xấu xí à? Đại hội phải đủ 6 tuổi. Nhưng cháu nghe nói thiên tài có thể phá lệ. Vậy nhóc phải chứng minh mình là thiên tài. Phí đăng ký giảm giá chút điểm tâm được không? Rồi, ta sẽ bảo danh cho nhóc. Ngũ hành cân bằng, nhưng mỗi thuộc tính đều rất yếu. Ngũ linh căn, đó chẳng phải là phế liệu sao? Tốc độ tu luyện bằng 1% đưa linh căn. Đời này sống sót là tốt rồi. Lãng phí một đứa trẻ đáng yêu thế này. Trưởng lão, linh căn không tốt sao? Ngũ linh căn nghĩa là phải đồng thời. Tu luyện 5 loại công pháp. Cần gấp 5 lần tài nguyên người. Tiến độ lại chỉ bằng 1%. Tu tiên giới có câu, thà có một cây cỏ, không cần ngũ linh căn một mảnh rừng. Cô bé, dù cháu không có duyên với Thanh biết một nơi rất hợp với Thiên Kiếm Tông. Ha ha, thật không để cho tôi vào Thanh Vân Tông. Đệ tử tạp dịch cũng được. Thứ nhất, cháu còn quá nhỏ. Thứ hai, cháu không đạt. Thứ ba, cháu không có phí đăng ký. Chưa kể sau khi nhập môn, tài nguyên tu luyện đều phải tự kiếm. Làm tạp dịch cũng không có tương lai. Cả đời này không có cơ hội gặp tông chủ đâu. Đi đi nhóc. Đi tìm đại lộ phù hợp với mình. Không gặp được mẹ, chẳng lẽ phải quay về? Miễn phí học phí. Bao ăn ở. Chị ơi, là chị đã, anh có nhận tôi không? Tất nhiên rồi, đến kiểm tra đi. Căn cốt này luyện tập rất tốt. Kiếm tu rất khổ. Mỗi ngày phải luyện kiếm, ngồi thiền. Cháu thật sự muốn vào Thiên Kiếm Tông. Cháu đồng ý, chỉ cần bao ăn là được. Từ hôm nay, cháu là tiểu sư không còn em gái nữa. Nữ đệ tử đầu tiên của Thiên Kiếm Tông trong trăm năm qua, kinh nghiệm cơ sở rất quan trọng. Khi cha tôi còn trẻ, ông ấy đã lau là chiến thắng. Lau ủng cũng có thể lau sạch. Điều này cho thấy ông nội chỉ có mình cháu là con. Hiểu rồi, bắt đầu từ việc làm em nhân tiện. Nhóc tên gì? Trăng Lạc. Tên hay. Vừa nghe là biết người có văn hóa. Vậy chắc bố cháu rất có văn hóa. Có thể lắm. Tiền được đệ tử rồi. Về thôi. Chắc cũng không có ai đến nữa đâu. Có vội vàng quá không? Chúng ta chú trọng chữ duyên, không ép buộc. Nếu duyên đã đến thì về nhà thôi. Đi thôi. Về nhà. Ngủ đi. Tiểu thư, tỉnh đến nơi rồi. Ở đây không có cung điện, không có lầu gác, không có sân vườn. Các người thường sống ở đâu? Mỗi người đều có một cái hốc của mình. Hố của cô vẫn chưa được đào. Lát nữa các sư huynh sẽ giúp cô đào một cái. Tiểu sư muội thích hướng Nam hay Bắc? Có cần ban công không? Tất nhiên là có thể. Sáng luyện kiếm, tối ngắm sao. Mê mông, chỉ là trời mưa phải tự tát nước ra.
Vậy còn ăn uống thì sao? Phòng ăn ở đâu? Ăn ngoài trời. Khi thời tiết tốt, chúng ta ăn trên đỉnh núi, ngắm biển mây thưởng trăng, đầy chất thơ. Khi trời mưa, chúng ta ở trong hang, nghe tiếng mưa đầy cảm xúc. Còn tắm rửa thì sao? Phía sau nồi có linh tuyền, ngâm rất thoải mái. Nhưng mùa đông hơi lạnh. Tiểu sư muội, nhóc chưa tu luyện sao? Mùa đông các sư huynh xếp hàng đun nước nóng. Câu hỏi cuối cùng. Nhà vệ sinh thì sao? Chúng ta đều là tu sĩ, nhưng cháu vẫn cho làm là xong. Vậy sao núi tìm chỗ đào hố cho giải quyết? Kẻo mùa hè rồi mới đợi. Tông chủ đâu? Cháu phải đi chào hỏi chứ. Tông chủ đi du ngoạn bên ngoài. Khi nào về? Từ 50 năm trước đi rồi. Lúc đi nói 100 năm sau mới về. Vậy vẫn còn 50 năm nữa. Chắc vẫn còn sống. Còn các trưởng lão thì sao? Luôn có người phụ trách. Các trưởng lão đều bận làm việc vặt bên ngoài cả rồi. Làm việc vặt. Đại trưởng lão đang chăn nuôi ở Ngọc Lâm bên chịu trách nhiệm hốt phân và trải lông. Vừa làm việc vặt, vừa có thể nhận chút tiền công. Đào hố chôn cho kỹ, kẻo mùa hè ruồi muỗi đầy ra. Đúng rồi, tông chủ chúng ta đâu? Có phải tôi phải đi chào hỏi không? Tông chủ đi du ngoạn bên ngoài rồi. Khi nào về? Chuyện từ 50 năm trước, lúc đi người nói 100 năm sau mới về. Vậy là còn 50 năm nữa. Mong là lúc đó tông chủ vẫn còn sống. Còn các trưởng lão thì sao? Luôn có người phụ trách. Các trưởng lão đều đi làm việc vặt bên ngoài cả rồi. Làm việc vặt. Đại trưởng lão đang chăn nuôi ở Ngọc Lâm bên cạnh, chịu trách nhiệm hốt phân và trải lông. Đồ đặc gì cũng có ghé. Con có thể xin chút đồ ăn thỉnh thoảng lén lấy trứng chim về bồi bổ cho trưởng lão thứ hai làm thợ nhóm lửa ở Thanh Vân, chịu trách nhiệm đốt lò luyện đan. Đã học trộm được rất nhiều kinh nghiệm luyện đan về đây. Chúng ta sẽ tự xem. Vậy bây giờ chúng ta có lò luyện đan không? Không có thuốc, cũng chẳng có lò. Phong luyện đan xây xong rồi, giờ đang để không thôi. Đặt tượng trưởng lão thứ hai vào đó à? Và còn cả trưởng lão thứ ba đang làm hòa thượng quét dọn trong chùa. Nghe nói còn được tặng áo choàng miễn phí. Áo choàng của trưởng lão thứ ba đủ cho cả tông môn chúng ta mặc thay phiên 10 năm không học. Trưởng lão thứ ba thì ra ngài mới là người trụ cột của tông môn này. Còn các trưởng lão khác thì sao? Còn nữa đâu? Tông môn vốn có 4 vị trưởng lão nhưng chỉ có 3 người. Ghế thứ tư vẫn còn trống, không tuyển được. Tại sao không hủy đi? Bởi vì chủ nhân nói chỗ trống cho thấy tông môn chúng ta vẫn còn không gian phát triển. Hiểu rồi, chính là không tuyển được người nên làm màu cho sang và chiến lược chỗ trống đó. Đúng rồi, chúng ta còn một sư huynh 108 tuổi. Cô đơn lẻ bóng đi 3 năm rồi không về, lại đào được mỏ thì sẽ trở về xây. 3 năm không về, các người không lo lắng chứ? Cho nên mỗi tháng đều gửi tin nhắn hỏi tìm hắn, mỗi lần đều trả lời nửa tháng. Gửi tin nhắn hỏi anh ta có cần gửi thức ăn không? Hắn trả lời không, đầy đủ nhân lực như vậy đấy. Thiên Kiếm Tông có 7 đệ tử, 3 người làm việc bên ngoài, một công chúa mất tích. Chẳng lẽ không có đệ tử ngoại môn sao? Là bởi vì không nuôi nổi chứ sao? Đó là đình chính, động phủ của tông chủ ở đó. Cửa động phủ đó giờ là nhà Trinh rồi. Đúng vậy, tông chủ đã 50 năm không trở về. Động phủ bị một đàn linh điều chiếm lấy. Sao không đuổi chúng đi? Đuổi đi làm gì? Trống rông cũng là trông này. Những quả trứng chim đó có thể bán với giá ăn nhẹ đó. Một tháng đi nhặt một lần có thể đổi được rất nhiều. Tông chủ trước khi đi đã nói rồi, tài nguyên tông môn phải sử dụng hợp lý. Chiếm phòng, đẻ trứng thì phải trả tiền hợp lý. Quá hợp lý. Nếu cha tôi mà sống tốt tính toán như vậy thì ma giới cũng không đến mức nghèo như thế. Ngay đây, ta mới hiểu vì sao nói kiếm tu là thực lực đệ nhất. Ở đây có thể đặt đồ đạc, ở đây có thể đặt chậu hoa. Mặc dù chúng tôi không có hoa, nhưng bạn cứ giữ chỗ trước đi. Vậy khi mưa, nước có thể sẽ không bị đọng nước trên sàn. Tôi đã dùng rồi, bạn dùng trước đi. Lát nữa tôi sẽ làm cho bạn một cái giường gỗ. Đệm bông thì làm từ cỏ lau hoang dã hái ở núi sau. Có thể hơi cứng, nhưng giữ ẩm rất tốt. Tôi nhìn căn hang động, nhìn các sư huynh xem, mắt hơi nóng lên. Mặc dù gia đình này rất nghèo, mặc dù chỉ sống trong hang động, nhưng có người đào hố cho tôi, có người làm giường cho tôi, có người khắc chữ cho tôi. Đây là sau khi ta rời khỏi ma giới, lần đầu tiên có người đối xử tốt với tôi như vậy. Cảm ơn mọi người. Cảm ơn. Sau này chính là người nhà. Dọn dẹp xong thì đến lúc ăn cơm, sư huynh dẫn tôi đến nhà ăn ngoài trời trên đỉnh núi. Chỉ là một tảng đá lớn bằng phẳng. Như họ nói, ăn ngoài trời. Các sư huynh không phải đã tịch cốc rồi sao? Cơm sư muội nấu ngon như vậy, sao nỡ không ăn? Sư huynh nấu ăn rất ngon, cho nên chúng ta đều không nỡ bỏ. Đặc biệt là món thịt nướng. Tôi có thể tặng các sư huynh 3 cái bánh bao thịt kho. Nồi nấu cũng có thể bổ sung năng lượng đó chứ. Tôi dùng phương pháp luyện tập để bổ sung, chắc chắn hơn trước nhiều. Được.